Chào em. Em chào anh. Anh ơi, nhà em ở đây có bán cái thuốc về điều trị về răng miệng không anh? Anh có, anh có thể giúp được em. Em bị hay là con bị? Con nhà em thì anh, Con gì? 6 năm nay bao nhiêu tuổi? con nhà em là năm nay 4 tuổi ạ. 4 tuổi sao? Con nhà em là nó đang bị sâu răng mà nó bị cún anh ạ. Đấy, bây giờ là nó thường xuyên nó bị đau. Vâng, nó hay bị nó kêu đau răng rồi ăn uống nó không ăn được. Vâng, thế em đang muốn là không biết là ở đây anh có bán cái sản phẩm gì để điều trị cho con nhà em không? Có. Nhiều răng miệng này là của Tạ Thảo Yên. Vâng. Chiết xuất hoàn toàn 100% thiên nhiên thiên nhiên. Vâng. Có tinh dầu quế, tinh dầu bạc hà, tinh dầu thương lưu và tinh dầu thương kiện. Vâng. Cái này nó dùng rất là an toàn và hiệu quả. Nhất là đặt điều trị cái viêm lợi, viêm họng, viêm amidan, viêm lợi trùng nữa. Nhiệt Đây hả anh? Đúng rồi. Vâng. Thế nhưng mà trường hợp con nhà em bị sâu răng, cúm răng có được không anh? Không được, cái này hoàn toàn dùng được, nó rất là an toàn. Vâng. Nhưng mà con nhà em là nó bị sâu răng ấy thì nó có đỡ không anh? Thì chắc là đỡ và đỡ ngay. Thế chỉ cần dùng cái thôi à? Có phần dùng cái nữa không anh? Chỉ cần dùng ngày thôi. Vâng. Ngày làm 2 đến 3 lần. Mỗi lần dùng mấy giọt anh? Mỗi lần dùng 2 giọt. 2 giọt. Vâng. Thế cái lọ này giá bao tiền anh? Thì giá 240.000. Không rồi thì em sẽ lấy làm bé để cùng thử thôi. Nếu như mà hiệu quả thì em sẽ quay lại. Ngoài cái điều trị răng miệng còn điều trị được cái gì nữa không? Bị mũi đốt này, con trùng đốt này, bị nấm đầu này, nấm cái chân tay này, ngứa này, có thể dùng được đấy. Vâng, rồi thì tụi em cứ cho cháu dùng thử một lọ đấy nhé. Đúng rồi. Thế thì em lấy lọ nhỏ này là 130.000. Vâng. Thế em sẽ lấy lọ nhỏ này. Sau đó thì em sẽ dùng thử, nếu mà thấy ok thì em sẽ giới thiệu cho nhiều người khác nhé. Thế thì em gửi tiền 150.000 đúng không ạ? Đây em gửi em. Ok, có gì nhiều về ủng hộ anh nhá. Ok, cảm ơn anh nhé.